Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong bộ phim tiên nghịch có một nhân vật khá đặc biệt, hắn ta rất ít khi xuất hiện. Thế nhưng, mỗi lần hắn ta lên sóng thì nhân vật chính Vương Lâm của chúng ta đều phải chạy mất dép, đó chính là Thác Sâm, người sinh ra từ một tia tản niệm của cổ thần Đồ Ti. Có thể nói, Thác Sâm là một kẻ rất mạnh, tu vi hiện tại đã ở bát tinh cổ thần. Tuy nhiên, hắn vẫn cần có truyền thừa ký ức để có thể mạnh lên. Đáng tiếc cho hắn, cổ thần lại không muốn hắn đạt được toàn bộ truyền thừa, vì thế đã nghĩ ra mọi cách để phong ấn Thác Sâm lại. Đến khi Thác Sâm thoát được khỏi phong ấn thì lại bị Vương Lâm, một tên tiểu bối kết đan kỳ, hớt tay trên và đoạt mất truyền thừa ký ức. Chính vì điều này, nó đã khiến Thác Sâm giận dữ. Hắn muốn cùng Vương Lâm một sống một còn, cho dù phải tới chân trời góc bể, trải qua hàng ngàn năm, hắn vẫn chung thủy mãi mãi một tình yêu. Hắn quyết tâm theo đuổi và tìm gặp bằng được Vương Lâm. Hắn chẳng quan tâm đánh Thi Âm Tông hay phá Côn Luân hư cảnh, đạt tứ Thánh Tông, đuổi đánh tìm tận cửa Lôi Tiên vực, tất cả chỉ vì Vương Lâm mà thôi. Người trong thiên hạ vì bảo vật, vì mỹ nhân, vì tiên thuật mà cuồng bạo, Thác Sâm lại chỉ vì nam nhân tên Vương Lâm mà cuồng si. Người đuổi thì ta trốn, còn lúc ta trốn thì người lại đuổi theo. Có thể nói, mối đương duyên giữa Vương Lâm và Thác Sâm là vô cùng sâu đậm. Và tất nhiên, Vương Lâm cũng biết điều này, anh ấy hiểu Thác Sâm rất mạnh. Vì thế, bản thân cần phải mau chóng gia tăng thực lực của mình để sớm ngày cắt được cái đuôi luôn đeo đẳng mình. Tuy nhiên, khi Vương Lâm gặp Thác Sâm lần đầu tiên, anh ấy vẫn chưa biết Thác Sâm mạnh mẽ tới nhường nào. Vậy thì ở video này, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu xem Thác Sâm là một người mạnh mẽ như thế nào và mối lương duyên nào đã khiến hắn yêu thương Vương Lâm và theo đuổi tình yêu của mình đến tận chân trời góc bể tới hàng ngàn năm các bạn nhé. Đầu tiên, yêu thần Thác Sâm được sinh ra từ một tia tà niệm mà cổ thần tách ra từ trong thức hải. Sau khi đoạt được truyền thừa lực lượng thì Thác Sâm trở nên mạnh mẽ, thậm chí còn đạt được truyền thừa lực lượng của cổ thần. Vì thế, thực lực của hắn lúc này đã đạt đến cổ thần bát tinh. Lúc này, cổ thần chỉ có thể dùng thần thức còn sót lại đấu với Thác Sâm mà thôi. Thế nhưng rất tiếc, ông đã bị Thác Sâm đánh bại. Thế nhưng, mặc dù cơ thể và nguyên thần của cổ thần đã tiêu tan, thế nhưng cổ thần vẫn cố gắng dùng một tia thần niệm cuối cùng để phân thức hải làm hai. Sau đó, ông dùng thần thức huyết hải là nơi phong ấn Thác Sâm, còn thần thức tử hải, đây chính là nơi cất giữ truyền thừa ký ức và dùng mọi cách không cho Thác Sâm đoạt được nó. Tuy nhiên, cũng vì sinh ra từ tia tản niệm của cổ thần, Thác Sâm vẫn có huyết mạch thuộc về cổ tộc, bộ tộc của cổ thần. Chính vì đã đạt tới sức mạnh của bát tinh cổ thần, thế nên nhục thân của Thác Sâm là vô cùng mạnh mẽ. Đến cuối cùng, hắn ta tu vi đã đạt tới bát tinh cổ thần đỉnh phong, đạt được danh hiệu cổ thần vương tộc, ngang với cảnh giới không linh đỉnh phong trong hệ thống tu luyện của tiên nghịch. Tiếp theo, nhắc đến mối lương duyên giữa hắn và Vương Lâm, chắc các bạn theo dõi phim đã biết rồi. Sở dĩ hắn muốn truy đuổi Vương Lâm chính là vì Vương Lâm đã hớt tay trên của hắn khi đoạt lấy truyền thừa ký ức và rời khỏi cổ thần chi địa. Tuy nhiên ở lại bên trong, Thác Sâm vẫn tìm mọi cách để có thể thoát ra bên ngoài. Và trong thời gian hàng ngàn năm ấy, hắn lục tung tử hải, rốt cuộc cũng tìm thấy một viên tinh thạch trong cơ thể cổ thần mà Vương Lâm hấp thu còn sót. Cũng nhờ có viên tinh thạch ấy, Thác Sâm đã có được một chút ký ức của cổ thần. Qua đó, hắn ta hiểu được rất nhiều thứ. Cuối cùng, lợi dụng bí pháp hoán hồn thuật, hắn ta rốt cuộc cũng có thể thoát ra được khỏi cổ thần chi địa. Cầm diệt hồn mâu trong tay, hắn cũng ngay lập tức đi tìm Vương Lâm để trả thù. Thế nhưng chớ trêu thay, vừa ra ngoài, Thác Sâm chẳng những không tìm được Vương Lâm mà còn bị tu sĩ đã đạt tới bước thứ 3 của giới ngoại truy sát. Tuy vậy, Thác Sâm có tính cách hiếu chiến, chạy thoát được, hắn ta liền lên đường tìm Vương Lâm. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, hắn cũng tìm thấy. Đáng tiếc, vừa thấy Thác Sâm, Vương Lâm đã bỏ chạy mất mật. Còn Thác Sâm, hắn ta phẫn nộ đến cùng cực, ngay lập tức truy đuổi Vương Lâm. Trên đường, thấy ai ngăn cản, hắn đều lấy mạng. Cầm diệt hồn mâu trong tay, Thác Sâm cứ thế lao lên, thoáng chốc, diệt hồn mâu đã nhuộm đỏ máu tươi. Thế nhưng trong lần truy đuổi ấy, mặc dù Thác Sâm bạo nộ đến cùng cực, hắn ta lại vẫn để Vương Lâm chạy thoát. Thời gian dài trôi qua, Thác Sâm cùng Vương Lâm lại cùng nhau chạm mặt vài lần nữa. Trong những lần chạm mặt này, hai người đã cùng nhau chiến đấu rất quyết liệt. Thế nhưng vẫn như cũ, Thác Sâm cũng không thể bắt được Vương Lâm. Cứ thế, hai người đeo đẳng lấy nhau, người đuổi kẻ trốn, chẳng ai chịu ai. Và rốt cuộc cho đến một ngày, Vương Lâm tiếp nhận truyền thừa đạo cổ, Thác Sâm hắn ta đã ra sức ngăn cản, bởi vì hắn biết nếu Vương Lâm có thể thành công truyền thừa, nhất định sẽ vượt qua bản thân mình và chính mình không thể bắt được tên tiểu bối kia nữa. Quả nhiên, hắn không có sai, sau khi truyền thừa xong, Vương Lâm đã cùng hắn đánh nhau một trận thống khoái. Kết quả của trận chiến này, Thác Sâm thua trận. Tuy nhiên, mặc dù thất bại, thế nhưng hắn vẫn được Vương Lâm trả lại truyền thừa ký ức, khiến Thác Sâm thức tỉnh. Hắn lúc này vừa là Thác Sâm, vừa là Đồ Ti. Cũng từ đây, Thác Sâm và Vương Lâm đã hóa thù thành bạn, mối tình oan trái hàng ngàn năm cuối cùng cũng được hóa giải, hai người trở thành bằng hữu, Thác Sâm ở lại Động Phủ Giới. Có thể nói, nhân vật này đúng là oan trái đúng không nào? Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.